Mời các bạn cùng lắng nghe bài thơ Người Dưng Ơi, tác giả Hồng Nhung. Người Dưng ơi, xin đừng thương nhớ, để tim mình đừng nhắc nhở về nhau. Để yêu thương hằn lên mắt đậm sâu, cứ nhạt dần tháng năm rồi tan biến. Người Dưng ơi, xin đừng sao xuyến, hãy thờ ơ hoặc nén lặng thinh, để quên đi những rộn rã tim mình. Tự ta biết có gì ngang trái. Người Dưng ơi, xin đừng ngoảnh lại, cứ bước đi dù sau tiếng thở dài. Đừng yếu mềm cho mượn tựa bờ vai, mà gục ngã cả hai vào vô vọng. Người Dưng ơi, chỉ xin bàn tay nắm, để cùng đi về hai nẻo song song. Ta bên nhau không chút chờ mong, đường cứ thẳng trớ đan trong ngõ cụt. Người Dưng ơi, xin đừng hững hụt, bởi duyên còn có nợ cho nhau. Hãy cứ là kẻ trước người sau, để mãi gọi người Dưng ơi.